85.765 ca mắc mới COVID-19, chuẩn bị tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi. Ngày 30 tháng 3, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 85.765 ca COVID-19, giảm hơn 2.600 ca so với ngày trước đó. Ngành y tế cũng đang chuẩn bị công tác tiêm phòng cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi. Tính từ 16 giờ ngày 29 tháng 3 đến 16 giờ ngày 30 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 85.765 ca nhiễm mới, trong đó 6 ca nhập cảnh và 85.759 ca ghi nhận trong nước, giảm 2.619 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố, có 62.336 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước với 8.141 F0 ghi nhận trong ngày, tiếp đó là Bắc Giang, 3.999, Nghệ An, 3.731, Phú Thọ, 3.580, Đà Lạt, 3.381, Yên Bái, 3.206, Lào Cai, 3.081, Lạng Sơn 2.625, Quảng Ninh 2.564, Quảng Bình 2.389, Hà Giang 2.356, Vĩnh Phúc 2.326, Thái Bình 2.067, Sơn La 2.023, Bắc Cạn 1.907, Bắc Ninh 1.854, Hải Dương 1.783, Tuyên Quang 1.747, Hưng Yên 1.735, Cao Bằng 1.640, Cà Mau 1.618, Quảng Trị 1.590, Lâm Đồng 1.530, Vĩnh Long 1.454, Bình Định 1.391, Tây Ninh 1.391, Thái Nguyên 1.341, Hòa Bình 1.328, Hà Nam 1.308, Điện Biên 1.295, Bình Dương 1.210, Lai Châu 1.056, Ninh Bình 1.047, Bình Phước 1.034, Thành phố Hồ Chí Minh 984, Bến Tre 899, Hà Tĩnh 784, Đà Nẵng 783, Quảng Ngãi 766, Bà Rịa, Vũng Tàu 712, Nam Định 695, Thừa Thiên Huế 672, Trà Vinh 642, Thanh Hóa 570, Hải Phòng 466, Khánh Hòa 466, Đắk Nông 452, Bình Thuận 423, Phú Yên 320, Quảng Nam 276, Kon Tum 201, An Giang 189, Bạc Liêu 163, Kiên Giang 135, Long An 117, Sóc Trăng 112, Đồng Tháp 54, Đồng Nai 49, Cần Thơ 41, Hậu Giang 29, Ninh Thuận 26, Tiền Giang 5. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Hà Nội âm 852, Phú Thọ âm 722, Đắk Nông âm 567. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Đà Lạt cộng 667, Lạng Sơn cộng 646, Bắc Ninh cộng 398. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 97.357 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 9.472.254 ca nhiễm, đứng thứ 14 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 121 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 95.889 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 9.464.532 ca, trong đó có 7.265.714 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Hà Nội 1.466.728, Thành phố Hồ Chí Minh 593.661, Nghệ An 388.472, Bình Dương 375.739, Hải Dương 341.194. Về tình hình điều trị, trong ngày có 114.685 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 7.268.531 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.635 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.901 ca, thở oxy dòng cao HFNC 349 ca, thở máy không xâm lấn 96 ca, thở máy xâm lấn 284 ca, ECMO 5 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 29 tháng 3 đến 17 giờ 30 phút ngày 30 tháng 3 ghi nhận 41 ca tử vong tại Kiên Giang 6, Bến Tre 4, Đắk Lắk 4, Sóc Trăng 4, Lạng Sơn 3, Bình Dương 2, Bình Định 2, Trà Vinh 2, Bà Rịa
Vũng Tàu 1, Bạc Liêu 1, Cần Thơ 1, Đà Nẵng 1, Đắk Nông 1, Điện Biên 1, Đồng Nai 1, Gia Lai 1, Lâm Đồng 1, Nam Định 1, Thái Nguyên 1, Thanh Hóa 1, Thành phố Hồ Chí Minh 1, Vĩnh Long 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 54 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.454 ca, chiếm tỷ lệ 0,5% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 29 tháng 3 có 386.237 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 205.882.049 liều. Bộ Y tế cho biết, đang chuẩn bị kế hoạch tiêm phòng vaccine Covid-19 cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.